Good morning, motherfuckers!
Nhưng mà anh nghĩ 20 phút là đéo lời thôi em. 20 phút mà để cái đống này. Để cái đống này rẻ. Mà anh trao đổi theo đồng giá thế nào luôn á? Đấy, cũng là chữ ký giống nhau rồi. Giòn đâu. Không có à. Để đây nè. Cà ri đúng không? Cà ri. Mà hãng cà ri thì đâu có ấy đâu. Hãng cà ri thì ra cái này. Ra rồi. À, lấy tặng nè. À, lấy tặng nè. À, lấy tặng luôn nè. Rồi số 3. Ai lấy tặng nhé. Gạt bánh mê tô trên một. Ai lấy không? Đó. Đâu là cái ông số 3 nãy đâu rồi? Cô con này hay là Miku con? À, Miku con. Không, mấy tấm này chắc là không tống được rồi. Tống được. Tự nhiên thiếu mà con Miku ra bao Subaru. Bóc 3 hộp ra bao Subaru. Ý trời á, ý trời á. Ý trời. Xong rồi hả, có lần kia shop nó sale off tại vì mấy cái sô-cô-la nó hết hạn. Bóc thêm 2 hộp nữa. Một hộp ra vẫn là Subaru, hộp kia ra con này. Đó, không có mèo, có mèo Euro à. Ai lấy mèo Euro luôn. Rồi gặp mười buồn cái không buồn rồi. Fubu. Yeah, kiếm một quay. Có Fubu ơi, nhưng mà đi lấy nha. Đó. Có Fubu ơi, nhưng mà đi À. Cô có kẹp ngay đây. Cái video này mình mua cái gì luôn. Dạ. Ok hả? Lấy đi.
người gửi kem á, nó phải vô tem là dưới bếp rồi. Không biết là bộ Stanley Advent còn đủ không nhỉ? Stanley hả? Stanley Advent. Advent thì đi tông hai em rồi. Vigo và Siri đi tông rồi. Được. Siêu ý Bizu à? Vigo với Siri là đi tông rồi. Vậy tôi lấy Quamoco. Slot cuối cùng. Slot cuối cùng. Là đi Hoto desu ka? Mercedes. Đây là slot cuối cùng và bạn là người cuối cùng nhà thầu. Được. Phải. Ghê chưa? Số bạn hên đấy, số bạn hên đấy, số bạn hên đấy. Con chuỗi rồi lấy luôn. Thật ra là hầu hết là những người khác cũng sẽ mua cặp Quamoco, mua theo cặp luôn đấy. Cả bạn là người cuối cùng sở hữu. Rồi ok, đây là của bạn. Rồi ok, cảm ơn bạn nha. Bạn có qua khu họp ban chưa? Hả? Bạn có qua khu họp ban chưa? Rồi mình quen rồi, đang thi đấu Đông lắm Idol đúng không? Showdown. Đúng, đông lắm đúng không? Trời ơi, quá hot hit mà. Đang Idol Showdown mà thấy 30 đăng ký mà gần như nửa tham gia. Một nửa rồi luôn. Tại mấy cái khác đi đâu hết rồi hả? Ý là mới đầu thì cái dự đoán expectation của tụi mình á, kiểu gọi là tụi mình không có hy vọng lắm. Nhưng mà không ngờ cho đến khi mà vào khoảng 1 giờ rưỡi là tụi mình bắt đầu giải đấu Idol Showdown á, là coi như là kiểu mình là mình là staff bên quần hố này, mình đã quản lý thuê bên Artist Alley, nhưng mà mình cũng không biết chuyện gì xảy ra đâu, tại mình không thể rời chân. Mình nghĩ là mình là một trong những thành viên cốt cán của lò hố, mình không thể rời bước được, mình không thể rời khỏi đây được, nên là mình không biết tình hình ở bên off, bên khu off, mình ra là tiếc, vừa tiếc mà vừa nhưng mà ít nhất là sau khi mà được mọi con sim cũng như là Hitoshi liên đầu của lò hố cập nhật tình hình cho mình biết, là coi như là cảm thấy là ok, có vẻ như là có triển vọng hơn rồi. Và triển vọng như thế này, nếu mà triển vọng tốt, nếu mà có triển vọng như thế này á, là khả năng là tụi mình sẽ cho tiếp tục offline vào lần tới luôn. Ok. Không, trong khoảng thời gian sớm nhất là tụi mình sẽ có thể cho tổ chức offline tiếp. Ok. Và khả năng cao nữa không, cái này không được. Cái này là spoil, cái này là spoil, cái này là thành viên của lò hố spoil không được. Cái này là cái thông tin mà sốc hơn nữa thì cái này mình sẽ để cho phần thông báo chính thức sau, chứ spoil này không ổn đâu. Ok. Nhưng mà chắc chắn bọn sẽ có offline, Ok. trong khoảng thời gian sớm nhất. Ok, bây giờ. Ok. Rồi, dù sao thì cảm ơn bạn đã mua hàng nha. Ok. Oh my gosh, the floor already outside. That's unfortunate, but I haven't filmed all the show yet, so here you are. Well, so we finally stopped, and now I'm going to my friend's meeting. So, it means my journey on Hot Bill Horizon is done. Still tiny little rain here. And now I know that it's 4:45 p.m. now.